nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn bào ảnh, như lộ diệt như điện, ưng tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký tập 103. Người giảng là Pháp Sư Tịnh Không. Cố nội vô năng nhẫn, thị vô ngã tướng. Ngoại bất kiến sở nhục, thị vô nhân tướng. Tịnh các tiệt chi sự, diệt bất kiến, thị vô chúng sanh tướng, vô thọ giả tướng. Thọ giả chính là sự tương tục của thời gian. Bốn tướng đều lìa rồi. Bát nhã chánh trí hiện tiền, tác thông đạt nhất chân pháp giới. Nhất chân pháp giới trung nã hữu nhân, ngã sanh Phật. Sanh tử đẳng nhất thiết đối đãi chi tướng. Cái này ở trong nhất chân pháp giới không thể tìm thấy, nhất định không có. Ở trong 10 pháp giới có, ở trong nhất chân pháp giới không có. Cho nên Thích Ca Mâu Ni Phật vì chúng ta giảng kinh thuyết pháp, giảng đại kinh nhất thừa liễu nghĩa, như Hoa Nghiêm, Pháp Hoa, Tịnh Độ Tam Kinh đều là nhất chân pháp giới. Những lời mà Phật nói với chúng ta đều là phương tiện nói. Thế chân tướng sự thật thì sao? Chân tướng là dứt đường ngôn ngữ, bật dấu tâm hành. Không thể nói nên lời, mở miệng liền sai. Cho nên đây là Phật phương tiện nói, giới thiệu cho chúng ta. Chúng ta vào được cái cảnh giới đó mới biết khóa ra, so với điều mà Thích Ca Mâu Ni Phật nói là không biết tốt hơn gấp bao nhiêu lần. Điều mà Thích Ca Mâu Ni Phật nói với chúng ta chưa được 1%, chưa được 1/1000. Đem thế giới Hoa Tạng, thế giới Cực Lạc giới thiệu cho chúng ta là quá ít rồi, chẳng thấm vào đâu cả. Sau đó mới có thể lãnh hội được cái vẻ đẹp của cái cảnh giới đó. Cái thiện của cảnh giới không phải người có thể nói ra được, Phật cũng không thể nói ra được. Nhưng mà nếu như người cẩn thận, từ trong những đại kinh này của Thế Tôn có thể được một chút tin tức. Giống như trong Kinh Vô Lượng Thọ nói rất rõ ràng, thế giới Tây Phương, người giảng sanh về bên đó, cái thân thể này đều là thân tử ma chân kim sắc, cùng giống như A Di Đà Phật vậy. Tướng mạo cũng giống. Sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc, cái tướng mạo đó không phải là 32 tướng tốt, 80 vẻ đẹp. Phật có vô lượng tướng, tướng có vô lượng vẻ đẹp, vô lượng tướng hảo, thảy đều như nhau. Môi trường sống ở thế giới Tây Phương không có tên gọi. Thế giới Tây Phương Cực Lạc, bạn họ gì, tên gọi là gì? Không có. Mọi người đều không có tên gọi. Vì sao vậy? Có tên gọi là không bình đẳng rồi. Bạn họ Trương, anh ta họ Lý, hai người bạn khác nhau rồi. Không có tên liền bình đẳng. Pháp giới bình đẳng, bất khả tư nghị. Khu vực các bạn sống, bạn thấy giống như Singapore. Có khu đẹp, giá nhà đó rất đắt, hẻo lánh một chút, thế là tương đối rẻ hơn nhiều. Ở những khu vực quốc gia khác trên thế giới cũng là như vậy. Thế giới Tây Phương Cực Lạc hoàn toàn là không có tên đường, không có số nhà, mọi người thấy đều như nhau.
Vậy là đã tiết lộ ra tin tức cho bạn rồi. Không có tướng nhân ngã, tướng chúng sanh. Những cái tướng đối đãi này Phật không có. Cái thế giới đó kỳ diệu, kỳ diệu vô cùng. Thế nếu chúng ta tìm một người có bị tìm sai hay không vậy? Tuyệt đối không bị sai. Khi bạn đi đến nhà người nào đó cũng không bị sai. Vì sao vậy? Không cần đi. Chúng ta đi hiện nay thăm viếng nhà nào vẫn phải đi xe đến. Ở nơi đó không cần. Động một cái ý nghĩ thì người ta đến rồi, liền hiện ngay trước nhà họ rồi. Không cần phải đi, không cần phải tìm bản hiệu số nhà, không cần thiết. Muốn gặp người nào thì người đó hiện ngay trước mặt. Chúng ta hiện nay gọi là cảm ứng điện tâm. Tốc độ còn nhanh hơn cái cảm ứng điện tâm đó. Cái cảnh giới đó gọi là cảnh giới bất khả tư nghị. Kinh Hoa Nghiêm phẩm đề của phẩm hạnh nguyện phổ hiền chính là vào cảnh giới giải thoát bất khả tư nghị. Thế giới Tây Phương Cực Lạc chính là cảnh giới giải thoát bất tư nghị. Chúng ta ngày nay vào được phải dựa vào một câu Phật hiệu. Các bạn tụng Kinh Hoa Nghiêm, chúng ta tu hạnh nguyện phổ hiền mới có thể vào được. Không tu hạnh nguyện phổ hiền thì làm sao có thể vào được? Bạn không biết một câu A Di Đà Phật đó là tổng cương lĩnh của hạnh nguyện phổ hiền. Một câu A Di Đà Phật là đã bao gồm toàn bộ hạnh nguyện phổ hiền rồi. Không niệm A Di Đà Phật, cứ tu từng điều thì rất phiền phức, không dễ dàng đi được. Một câu A Di Đà Phật là thể điều tu rồi. Rất nhiều người không biết cái bí mật này. Họ không niệm A Di Đà Phật, họ muốn đi làm từng điều ở trong những đại kinh đại luận. Cái đó mới gọi là ngu si, mới gọi là kẻ đáng thương hại. Tứ tướng giai vô, vạn niệm câu tịch hà sở vị nhục. Hà sở vị nhẫn, tri thử tắc tri, nhất thiết hành môn phi trượng bát nhã, bất năng thành tựu hỷ. Lục độ, ở trong mỗi một độ không thể không có bát nhã. Không có bát nhã thì không thể thành tựu. Thập đại nguyện dương của Bồ Tát Phổ Hiền cũng là như vậy. Ở trong mỗi một nguyện, từng ly từng tí đều phải đầy đủ bát nhã ba la mật. Không có bát nhã ba la mật thì không thể thành tựu. Như thế chúng ta niệm ở trong một câu A Di Đà Phật này có bát nhã ba la mật hay không vậy? Xin thưa với các vị, có. Rất viên mãn. Chẳng phải đã nói với bạn, ba yếu tố của niệm Phật là không hoài nghi, không xen tạp, không gián đoạn, không hoài nghi, không xen tạp, chính là bát nhã ba la mật. Bát nhã ba la mật là lìa tướng. Hoài nghi có tướng, xen tạp cũng chấp tướng. Lìa tất cả tướng rồi thì đâu còn hoài nghi, xen tạp gì nữa chứ? Là không có rồi. Cho nên nói thành thật niệm Phật. Người thành thật chính là người đầy đủ bát nhã ba la mật. Người thành thật. Thành thật không dễ dàng. Chúng ta những người này niệm Phật đều không thành thật. Nếu như thành thật, chẳng phải đã giảng sanh từ lâu rồi sao? Chính là bởi vì không thành thật, cho nên công phu niệm Phật không đắc lực. Tại vì sao không thành thật vậy? Có vọng tưởng, có tạp niệm, có phân biệt, có chấp trước, chính là không thành thật. Chính là không có trí huệ, không có bát nhã ở trong đó. Từ đó cho thấy pháp môn niệm Phật đầy đủ bát nhã ba la mật đa. Cho nên cổ đức nói nhất niệm tương ưng, nhất niệm Phật. Niệm niệm tương ưng, niệm niệm Phật.
Tương ưng có rất nhiều cách nói. Tương ưng chỗ này chính là đầy đủ Bát Nhã Ba La Mật. Cũng chính là nói tịnh niệm kế tiếp nhau là tương ưng. Tịnh niệm kế tiếp nhau chính là Bát Nhã Ba La Mật. Phật Pháp như vậy, Pháp thế gian cũng như thế. Pháp thế gian bất kể là việc gì, nếu như trong đó có trí huệ bát nhã thì nhất định làm rất viên mãn, nhất định rất thành công. Xin mời mở bản kinh ra, trang thứ 115, đếm ngược đến hàng thứ 5. Bắt đầu xem từ đoạn thứ 7 của chú giải. Nhất thiết tu hành nhân, phi trượng bát nhã, bất năng vô quái ngại, bất năng đắc tự tại, bất năng đáo bỉ ngạn hỷ. Đoạn này là nói rõ, cũng là đặc biệt nhấn mạnh pháp thế xuất thế, trí huệ là đứng đầu. Chỉ có trí huệ chân thật mới có thể thực sự đạt đến cảnh giới không có chướng ngại. Bất luận là pháp thế gian hoặc là pháp xuất thế gian, đều phải có thể làm được tâm không chướng ngại. Vậy liền có thể được tự tại. Một câu phía sau là sao? Đây là nói pháp cứu cánh viên mãn. Bỉ ngạn là thành Phật. Thành Phật nhất định phải có trí huệ cứu cánh viên mãn. Ở trong Phật Pháp, cái gọi là A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, cái danh từ này chính là vô thượng chánh đẳng chánh giác. Mà vô thượng chánh đẳng chánh giác chính là chúng ta thường nói trí huệ cứu cánh viên mãn. Thế gian chi nhân, tùng lệnh vị năng, nhân nhân như thử thành tựu. Đã năng nhân ngã phân biệt chi kiến, thiểu thiểu giảm khinh, tất đấu tranh diệt tất giảm thiểu. Thế giới đương hạ thái bình, an cư lạc nghiệp hỷ. Đoạn văn này thực sự là lời khai thị quan trọng để cứu vãn kiếp vận thế gian. Và quả thực sự là có thể thu được hiệu quả rất tốt. Đáng tiếc Phật Pháp không thể phổ cập hết thế gian. Mặc dù người học Phật rất nhiều, đây đặc biệt là người Trung Quốc. Ở trong số những người học Phật này, nếu như không thể hiểu sâu
Phật lý, thì cái vấn đề này vẫn không thể giải quyết được. Đặc biệt là phải hiểu sâu lý bát nhã, hiểu rõ chân tướng của vũ trụ nhân sanh. Vậy mới có thể buông xả, gọi là nhìn thấu, buông xuống. Như thế, tất cả ý kiến tranh chấp tự nhiên sẽ giảm thiểu. Ý kiến tranh chấp giảm thiểu thì đương nhiên đấu tranh cũng sẽ giảm thiểu. Cho nên kết quả của nó là thiên hạ thái bình, nhân dân đều có thể an cư lạc nghiệp. Từ đó cho thấy, nếu chúng ta muốn ở trong một đời thật sự chúng ta đạt được an cư, thân tâm an ổn, sự nghiệp thuận lợi thành tựu, thì không thể không có trí huệ bát nhã. Trí huệ bát nhã không phải chỉ nói chúng ta tu hành thành Phật thì mới cần. Chúng ta muốn sống đời sống hạnh phúc, vui vẻ thì không thể liệt khỏi nó. Nếu muốn làm việc trong bất kỳ một ngành nghề nào ở thế gian, sự nghiệp thuận lợi, thành công cũng không thể thiếu nó. Bát nhã không thể không giảng, không thể không giảng kỹ, không thể không chăm chỉ tu học. Những lời này cư sĩ Giang Dị Nông nó rất nhiều trong Kinh Kim Cang giảng nghĩa, cũng nói rất thấu triệt. Cho nên bát nhã là tinh thần đích thực của nền giáo dục Phật Đà. Nói giáo dục Phật Đà là đã bao gồm tất cả pháp thế xuất thế gian, vô thượng pháp bảo, bất khả tu du ly giả giả, không thể lìa trong một khoảnh khắc. Vì sao vậy? Lìa khỏi trí huệ bát nhã, chúng ta liền mê hoặc, chúng ta liền ngu muội ngay. Mê hoặc ngu muội làm sao có thể có được hạnh phúc, làm sao có thể đạt được thành tựu? Đây là rõ ràng trái lại với tính quan trọng của tu học trí huệ bát nhã. Tất tu ly nhân ngã đẳng phân biệt chi tướng, sửa kỳ tâm nhất niệm bất sanh, an trụ bất động. Chúng ta trước tiên xem câu này. Đây là cương lĩnh tối quan trọng của bát nhã. Chẳng qua là dạy chúng ta lìa tướng. Lìa tướng phần trước nói rất nhiều rồi, vì sao vẫn phải giảng? Tại vì sao trong kinh điển từ đầu đến cuối nói nhiều lần như vậy? Nói thật ra giảng nhiều lần đi nữa cũng không thấy là nhiều. Vì sao vậy? Chúng ta chưa làm được. Tham sân si không cần phải nói, không nói hàng ngày cũng đang làm, không có lúc nào không đang làm. Vì sao vậy? Tập khí quá sâu. Có thể nói không khởi tâm động niệm thì thôi,
khởi tâm động niệm, tóm lại không thể lìa khỏi tham sân si. Đây chính là tập khí phiền não. Chúng ta vô thủy kiếp đến nay đã hình thành thói quen. Mà trí huệ bát nhã đối với chúng ta mà nói là vô cùng mới mẻ. Cho nên Phật nói không ngừng, nói 22 năm, hy vọng đem tập khí phiền não, tham sân si của chúng ta chuyển đổi trở lại. Mục đích là ở chỗ này. Dụng tâm của Phật Bồ Tát giáo hóa chúng sanh cũng là ở chỗ này, để chúng ta quân tập không ngừng. Lìa tướng là lìa cái tướng lo nghĩ, phân biệt chấp trước ở trong tâm. Cái tướng này nếu như không lìa thì trí huệ bát nhã của chúng ta sẽ không thể hiển hiện được, không thể khởi tác dụng được. Có lẽ có người muốn hỏi, nếu như bảo tôi đối với tất cả pháp đều không phân biệt, đều không chấp trước, vậy tôi còn có thể làm việc được hay không? Nếu như tôi muốn làm tốt sự việc, đương nhiên cái sự việc này phải thường xuyên để ở trong tâm, thì việc đó mới có thể làm tốt được. Cách nói này, tôi nghĩ sau khi mọi người nghe xong đều đồng ý. Không sai, họ nói rất đúng. Phật Bồ Tát sau khi nghe xong liền lắc đầu, họ nói không đúng. Họ thật sự từ sớm đến tối đem sự việc của họ để ở trong tâm, thì việc của họ có làm tốt hay không? Không làm tốt. Từ sớm đến tối để ở trong tâm, không làm tốt, vẫn không biết làm như thế nào. Để ở trong tâm suốt ngày khởi vọng tưởng, nghĩ làm như thế nào? Vọng tưởng làm sao có thể làm tốt việc được? Chúng ta đã nghe lời Phật, dường như lời của Phật không hợp logic rồi. Lời Phật nói không hợp nhân tình, thế là đối với lời Phật nói không dám tin, không dám tiếp nhận, không dám phụng hành. Thế thì Phật đối với họ cũng đành bất lực. Chúng ta nhất định phải tin sâu Phật Pháp. Phật dạy cho chúng ta buông xả tất cả, để tâm thanh tịnh của chúng ta hiện tiền. Trong kinh văn phần trước đã nói, tính tâm thanh tịnh tất sanh thực tướng, thực tướng bát nhã. Tâm địa thanh tịnh, bạn liền có trí huệ chân thật. Trí huệ chân thật dễ làm việc. Bất kể sự việc gì, sự việc khó khăn đi nữa, sự việc rắc rối đi nữa, họ vừa tiếp xúc thấy đều sáng tỏ. Xử trí cái nào ra cái đấy, vừa đúng tốt. Thế là sự việc này đã thành công rồi. Có thể thấy người thật sự làm việc lớn không có gì khác, tâm phải thanh tịnh. Đó là người thật sự làm việc lớn. Thế xuất thế gian, sự việc lớn nhất là liễu sanh tử ra khỏi tam giới. Việc này là đại sự. Thế gian còn có việc lớn nào hơn cái sự việc này? Không có. Cái sự việc này
phải dùng tâm thanh tịnh để làm. Bởi vì tâm thanh tịnh sanh trí huệ chân thật. Việc lớn như vậy còn có thể làm được, huống hồ những việc nhỏ thế gian này. Người thế gian chúng ta nhìn thấy những việc này rất khó khăn, việc rất khó làm. Phật Bồ Tát nhìn thấy đó chỉ là việc dụng vặt tầm thường, không có gì là khó cả. Chính là cần trí huệ. Trí huệ tuyệt đối không phải sinh ra từ trong vọng tưởng phân biệt. Cho nên từ đó cho thấy phân biệt vọng tưởng lo buồn bận tâm không thể giải quyết vấn đề, không thể làm việc. Học kinh giáo cần chú ý đến vọng tưởng phân biệt chấp trước là không thể vào cửa, không thể hiểu nghĩa chân thật của Phật. Làm thế nào hiểu nghĩa chân thật của Phật vậy? Tâm địa thanh tịnh, chẳng vướng mảy tơ, đây không nhiễm mảy bụi, thì được rồi. Vậy mới có thể hiểu nghĩa chân thật của Như Lai. Cho nên trí huệ bát nhã từng giây từng phút không được lìa. Câu nói này rốt cuộc là ý gì? Làm thế nào mới có thể làm được không được tách rời một khoảnh khắc? Nếu như ở trong tâm chúng ta khởi lên một niệm vọng tưởng, có một niệm phân biệt chấp trước, thì bạn đã lìa khỏi trí huệ bát nhã rồi. Trí huệ bát nhã là không có. Nếu như ở trong tâm một niệm không sanh, vô cùng thanh tịnh, bạn cũng lìa khỏi trí huệ bát nhã. Các vị nghe thấy lời này thấy khó làm rồi. Ở trong tâm tôi có niệm thì không có trí huệ bát nhã, vô niệm cũng không có trí huệ bát nhã. Vậy thì làm thế nào đây? Có niệm là vọng tưởng, không phải trí huệ bát nhã. Vô niệm là vô minh, cũng không phải là trí huệ bát nhã. Tu trí huệ bát nhã không ngờ khó thật. Phật ở phần trước nhiều lần chỉ dạy chúng ta nên sanh tâm không có chỗ trụ, không trụ sắc thanh hương vị xuất pháp, mà làm việc bố thí. Đây chính là bát nhã. Như vậy là không lìa bát nhã. Sự việc này khi nói thì nghe dễ, mà khi làm không ngờ khó thật. Ở trong tất cả pháp môn, chỉ có pháp môn niệm Phật là thuận tiện. Pháp thuận tiện như thế nào vậy? Ở trong tâm ý niệm gì cũng không có, chỉ có một câu A Di Đà Phật này, thế thì được rồi. Bạn thử xem nó là tương ưng với bát nhã không? Không trụ vọng tưởng, không trụ vô minh. Ở trong tâm một cái tạp niệm cũng không có, không hoài nghi, không xen tạp. Cái này là một cái tạp niệm cũng không có. Đây là vô trụ. Niệm niệm một câu A Di Đà Phật, đây là sanh tâm. Sanh tâm là không trụ vô minh. Không có tạp niệm là không trụ vọng tưởng. Vọng tưởng vô minh hai bên đều không trụ. Đây gọi là trí huệ bát nhã.
Nếu niệm niệm kế tiếp nhau, đó là không lìa bát nhã. Cái phương pháp này đã rõ ràng, sáng tỏ rồi. Người nào cũng có thể tu, người nào cũng tu được. Tất tu ly nhân ngã đẳng phân biệt chi tướng, sử kỳ tâm nhất niệm bất sanh, an trụ bất động, nhiên hậu nải đắc ân oán bình đẳng, thành tựu đại từ bi định. Cái câu phía sau này là nói công phu, cũng chính là chúng ta ngày nay gọi là hiệu quả thành tích. Bạn tu bát nhã ba la mật, Thiền tông Trung Quốc là tu bát nhã ba la mật. Bạn xem Lục Tổ Đàn Kinh, vừa mở đầu chân giáo là khai tông minh nghĩa. Đại sư Lục Tổ đã nói một câu nói: đại chúng tổng niệm Maha Bát Nhã Ba La Mật Đa. Có thể thấy Thiền tông Trung Quốc là tu Bát Nhã Ba La Mật Đa, không phải tu thiền định. Cách chúng ta dùng là niệm một câu A-di-đà Phật này là tu Bát Nhã Ba La Mật Đa. Từ đó cho thấy bạn niệm niệm đều là A-di-đà Phật. Đây chính là tổng niệm Bát Nhã Ba La Mật Đa, là không có gì khác với lời của Đại sư Lục Tổ đã nói. Chỉ là phương pháp, cách thức chúng ta tu Bát Nhã Ba La Mật Đa khác với Thiền tông mà thôi. Mục đích là như nhau, thành tựu là như nhau. Ở trên thành tựu mà nói, không những giống nhau mà còn thù thắng hơn cái đó. Cái thành tích sơ bộ này thấy ở chỗ nào vậy? Ân oán bình đẳng, phải thấy từ chỗ này. Trước đây tôi thấy người đó là không thích, thấy việc đó là không ưa. Hiện nay dần dần có thể được rồi, dần dần có thể thấy được rồi, không quá so đo trầm trọng. Vậy thì bạn công phu đắc lực. Bạn có biểu hiện thành tích. Các vị tóm lại cần phải hiểu rõ, người niệm Phật, niệm một câu A-di-đà Phật này cầu sanh Tây Phương Tịnh Độ, công phu nhìn ở chỗ nào vậy? Chúng ta thường nói người nào đó công phu niệm Phật rất khá. Cái gì là công phu? Thông thường hầu hết là lầm cho rằng niệm Phật niệm nhiều. Người này một ngày niệm 1.000 tiếng, người kia một ngày niệm 3.000 tiếng. Cái công phu này thật rất khá. Một ngày niệm 10.000 tiếng, cổ nhân vẫn nói gào rát cổ họng cũng chỉ uổng công. Từ đó cho thấy công phu không phải là niệm bao nhiêu tiếng Phật hiệu. Công phu chính là thanh tịnh bình đẳng giác mà trên Kinh Vô Lượng Thọ đã nói. Nếu như người niệm Phật này tâm mỗi năm một thanh tịnh hơn, mỗi năm một bình đẳng hơn,
đó gọi là công phu. Cho nên chỗ này nói ân oán bình đẳng. Đây là thanh tịnh bình đẳng giác. Đây là thành tích. Đây là công phu. Cái này chính là bát nhã hiện tiền. Thành tựu đại từ bi định. Đại từ bi là không có phân biệt, không có chấp trước. Gọi là đồng thể đại bi, vô duyên đại từ. Từ bi nếu như có bằng đến điều kiện là không thể cộng thêm chữ đại. Thế nhưng một chữ đại là từ bi vô điều kiện. Từ bi nếu dùng cách nói hiện đại của chúng ta để nói, chính là yêu thương, quan tâm. Thật sự có tâm yêu thương đối với tất cả chúng sanh, thật sự quan tâm đối với tất cả đại chúng. Trong đó không có bất kỳ điều kiện gì. Đây gọi là đại từ bi. Định là gì? Là tâm an trụ ở trong đại từ bi. Sau đó mới có thể tuy gặp phải nghịch cảnh, ác duyên cực lớn, mà không sanh sân hận. Cũng giống như nhẫn nhục tiên nhân bị Ca Lợi Dương cắt ra từng mảnh vậy. Đó là gặp phải duyên nghiệp cảnh giới ác cực lớn. Ngài không sanh tâm sân hận. Không những không sanh sân hận, trái lại còn sanh tâm đại từ bi, phát nguyện tương lai thành Phật. Việc đầu tiên là độ ông. Vị Ca Lợi Dương đó chính là tôn giả Kiều Trần Như dưới tọa của Thế Tôn. Dương Lộc Uyển độ 5 tỳ kheo, là người được độ đầu tiên. Quả nhiên chính là ông. Từ đó cho thấy nguyện của Phật quyết định thành hiện thực, không có giả dối. Mỗi nguyện đều là chân thực, mỗi nguyện Ngài đều thực hiện. Sân hận hào vô, nhiên hậu nải đắc, phổ độ chúng sanh mãn bồ đề nguyện. Không thể nào cái chúng sanh này tôi ghét họ, tôi không độ họ, vậy thì làm sao được chứ? Vậy là không thể viên mãn nguyện bồ đề rồi. Bạn thử xem, bạn mỗi ngày phát nguyện ở trước mặt Phật Bồ Tát, niệm tứ hoàng thệ nguyện, chúng sanh vô biên thệ nguyện độ. Ở trong đó còn phải mở ngoặc đơn. Những chúng sanh đó tôi không độ họ, còn có lời nói này sao? Cho nên muốn phổ độ chúng sanh, cần trí huệ cao độ, mới có thể đem phiền não, vọng tưởng, phân biệt, chấp trước dẹp sạch. Nhẫn nhục phi dị. Nhẫn nhục phần trước nói qua rồi, chính là tâm nhẫn nại. Bất luận là đối với người, đối với việc, đối với tất cả cảnh giới, nhất định phải nhẫn nại cho được. Phật ở trên bản kinh nói với chúng ta, tất cả pháp được thành ở nhẫn. Tất cả pháp có thể thành công, có thể thành tựu, bí quyết là ở nhẫn. Nhẫn nhục phi dị, thật sự không dễ dàng. Tại sao người thế gian không nhẫn được? Không nhẫn được thì luôn luôn hỏng việc.
Việc nhỏ cần nhẫn nhỏ, việc lớn cần nhẫn lớn. Không nhẫn thì việc này chắc chắn thất bại, không thể thành tựu. Phi cửu cửu tu học bát nhã, đắc đại tam không tam muội. Đây là nói rõ tại vì sao chư Phật Bồ Tát có thể có nhẫn nhục ba la mật cứu cánh viên mãn. Cái đạo lý này chính là họ trước sau, họ cái tu học này trước sau không lìa khỏi bát nhã. Họ đạt được là đại tam không tam muội. Đại tam không tam muội là nói nhân không, pháp không, không không. Tam không này chính là chân tướng của vũ trụ nhân sanh. Nói được đại tam không tam muội chính là triệt để hiểu rõ chân tướng của vũ trụ nhân sanh, biết được tất cả pháp thế xuất thế gian đều không ngoài là tướng tương tục, sát na của nghiệp nhân quả báo mà thôi. Có thực sự là không ngay nơi thể, hoàn toàn không thể được. Cho nên họ ở trong ác duyên, nghịch cảnh cực lớn cũng như bất động. Họ sáng tỏ chân tướng sự thật. Họ không khởi tâm động niệm ở trong cái cảnh giới này. Phàm phu không rõ chân tướng sự thật, thế là cảnh giới hiện tiền liền khởi tâm động niệm. Khởi tâm động niệm là sai rồi. Không những không thể thành tựu sự nghiệp, mà công phu cũng không thể thành tựu, ngược lại còn thất bại. Chánh khủng hốt ngộ cực đại, nghịch cảnh ác duyên, sân tâm thiểu động, tận khí tiền công. Công lao phía trước dứt hết rồi. Đặc biệt là chúng ta học Phật, cái đạo lý này, cái nguyên tắc này thích hợp với pháp thế gian. Ở trong pháp thế gian, tất cả mọi việc lớn việc nhỏ, sống ở nhà, làm kinh doanh, làm buôn bán, thậm chí là làm chính trị, vì đại chúng xã hội phục vụ, từng ly từng tí đều cần trí huệ cao độ, đều cần tâm nhẫn nại chân thật mới có thể thành công. Như thế ở trong tu học Phật Pháp càng can hệ hơn. Nếu như không có trí huệ, không có tâm nhẫn nại, bạn tu học ở trong Phật Pháp là chắc chắn không thể thành tựu. Tôi trước đây vào năm 90, năm trước, tôi đã từng nói rồi, hy vọng tương lai có cơ duyên mở một cái lớp Phật học thật nhỏ. Chúng tôi không dám nói viện Phật học, quy mô của viện Phật học quá lớn. Tôi muốn mở lớp Phật học thật nhỏ để bồi dưỡng nhân tài, hoằng pháp,
Điều kiện của cái lớp này là gì vậy? Điều kiện là phải ở trong 1 năm đem Kinh Vô Lượng Thọ đọc 1000 lần, 1 ngày niệm 3 lần, 1 năm là có thể niệm 1000 lần. Đem Kinh Vô Lượng Thọ đọc thuộc, đọc đến có thể thuộc lòng, có thể viết ra được, có thể ghi nhớ ra được. Tôi muốn tìm học trò này phải trải qua kiểm tra. Cách kiểm tra như thế nào vậy? Phải nhớ ghi ra, viết Kinh Vô Lượng Thọ, đem Kinh Vô Lượng Thọ viết ra từ đầu đến cuối. Sai 1 chữ trừ 1 điểm. Nếu sai 40 chữ còn được, 60 điểm là có thể vượt qua. Sai 41 chữ là không được, là bị trượt. Tôi dùng cái phương pháp này để thi. Hôm nay 5 năm rồi, vẫn chưa có người nào ghi danh với tôi. Cái sự việc này thì phải cần có trí huệ, cần có tâm nhẫn nại. Vì không có tâm nhẫn nại thì làm sao có thể thành công được chứ? Tôi đưa ra cái điều kiện này. Cái điều kiện này chính là bồi dưỡng tâm thanh tịnh của bạn, bồi dưỡng căn bản trí của bạn, bồi dưỡng định lực của bạn. Tôi đã nói rồi, 1 người cũng dạy, 2 người cũng dạy, 3 người cũng dạy. Chúng tôi mở lớp nhỏ để huấn luyện nhân tài hoằng pháp. Không huấn luyện khắt khe như vậy là không thể thành công. Đây không phải tôi muốn tìm học trò nên đặt ra cái điều kiện hà khắc như vậy. Các vị phải biết, từ xưa đến nay, lịch đại tổ sư tuyển chọn học trò đều là cái điều kiện này. Cho nên cái điều kiện này không phải do tôi sáng chế, cũng không phải do tôi phát minh. Chẳng qua là tuân thủ theo cách của cổ nhân mà thôi. Như thế người hiện nay sợ nhất là thuộc lòng, cho rằng thuộc lòng là việc khổ sở. Thực ra thuộc lòng không khổ, thuộc lòng là việc vui. Tại vì sao họ sợ vậy? Bởi vì họ chưa có thuộc, chưa có dùng qua cái phương pháp này, xưa nay chưa từng thưởng thức bao giờ, cảm thấy cái phương pháp này rất khổ. Nguyên nhân là ở chỗ này. Vào thời xưa, bất luận là thế pháp hay Phật pháp, tu học không có người nào mà không phải bắt đầu từ học thuộc lòng. Đều là học từ cách này mà ra. Làm gì có khó khăn chứ? Càng thuộc càng thấy thích. Bạn muốn hỏi cái quan hỷ đó từ đâu mà có? Quan hỷ từ tâm thanh tịnh mà có. Càng thuộc được nhiều thì tâm càng thanh tịnh. Ở trong tâm thanh tịnh sanh trí huệ. Ở trong tâm thanh tịnh ít phiền não. Phiền não không còn thì trí huệ tăng trưởng. Họ sao không quan hỷ được? Pháp hỷ sung mãn. Chúng ta ngày nay sống rất khổ. Chúng ta mỗi ngày không sanh pháp hỷ, sanh phiền não. Bạn học Phật, tại vì sao bạn vẫn sanh phiền não? Không có ý giáo phụng hành, không làm theo. Thật sự làm theo thì không có người nào mà không pháp hỷ sung mãn. Ở trong tiểu chú đoạn 11 này nói, Bồ Tát phát nguyện bình phục, tiện đắc bình phục như cố.
Đoạn này có câu chuyện nhỏ tôi không kể. Nhẫn nhục tiên nhân bị Ca Lợi Dương cắt thân thể, coi như nói là xẻ ra rồi. Thân thể bị ông xẻ ra rồi. Ngài đã phát một cái nguyện: nếu như tôi quả thật sự là không có tâm sân hận, thì cái thân thể này của tôi phải có thể hồi phục ngay. Ngay lúc đó liền hồi phục, chứng minh Ngài quả thật không có một mảy may tâm sân hận. Chúng ta ngày nay bị người ta chặt đứt một cái chân, chặt đứt một cái tay, vẫn phải tìm thầy thuốc, nhưng chưa chắc có thể nói lại được. Không có cách gì tự nhiên hồi phục được. Nguyên nhân gì vậy? Có tâm sân hận. Nếu như thật sự không có tâm sân hận thì lập tức có thể hồi phục. Cho nên biết được Bát Nhã nhẫn nhục hiệu quả công đức thật sự không thể nghĩ bàn. Họ có thể tức khắc bình phục. Ở trong đây đã nói ba ý nghĩa. Tại vì sao Ngài có thể bị người ta cắt chi, xẻ mình, Ngài có thể lập tức hồi phục? Thứ nhất, do được Phật gia bị. Tâm người thanh tịnh. Ở trong tâm thanh tịnh không có ranh giới. Tâm thanh tịnh là bình đẳng. Cho nên sức mạnh cảm ứng của nó cùng với tất cả chư Phật Như Lai, 10 phương pháp giới là rất vô cùng mạnh. Loại sự việc này khoa học hiện nay cũng chứng minh. Nó không gọi là cảm ứng, nó gọi là từ trường. Hiện nay khoa học gọi là từ trường. Mỗi người chúng ta đều có từ trường. Công năng của từ trường, sức mạnh lớn nhỏ khác nhau. Người tâm càng thanh tịnh, người càng có tu, thì năng lượng từ trường của họ là vô cùng mạnh. Vô cùng mạnh. Như thế nếu như là người vọng niệm nhiều, tạp niệm nhiều, phiền não nhiều, thì từ trường của họ là rất yếu, không mạnh. Môi trường cư trú cũng vậy. Cái này Trung Quốc có một danh từ gọi là công năng đặc biệt. Của Phật chúng ta gọi là thần thông. Cái này là thần thông. Cái này là có thật. Người có công năng đặc biệt này, họ có thể nhìn ra được. Cho nên nhìn thấy người có quang, có khí. Màu sắc của quang và khí không như nhau, lớn nhỏ khác nhau. Thật sự mà nói, chính là trong khoa học gọi là năng lượng từ trường. Và môi trường cư trú cũng khác nhau. Thí dụ nói cái đạo tràng này là đạo tràng chánh pháp. Nếu như có người có công năng đặc biệt đến Singapore để xem thử xem, mỗi một đạo tràng đi xem thử, họ nhất định cho rằng khí của Cương Sĩ Lâm rất vượng, rất mạnh. Nguyên nhân gì vậy? Trụ trì chánh pháp. Chính là cái đạo lý này. Đây là sự thật, không phải là giả. Khí ở nơi đây vượng, sức mạnh từ trường ở nơi đây là vô cùng mạnh. Cho nên người đến nơi này, tâm trạng của họ cũng khác nhau. Vì sao vậy? Cảm ứng với cái từ trường này không như nhau. Bạn xem, có một số nơi khi chúng ta đến, cảm giác thấy tâm trạng rất thoải mái. Có một số nơi bạn vừa mới bước vào liền cảm thấy u ám, rất đáng sợ. Đó là nguyên nhân gì vậy? Chính là cái từ trường ở nơi đó khác nhau. Nếu tương ưng với từ trường của bản thân mình, thế thì thấy rất thoải mái. Nếu như khi không tương ưng, vậy liền thấy rất không thoải mái. Chính là cái đạo lý như vậy. Người Trung Quốc chúng ta xem phong thủy, nguyên lý là ở chỗ này. Nó thực ra đều là có khoa học làm căn cứ. Chỉ là người Trung Quốc không có dùng khoa học để giải thích cái sự việc này.
Cho nên đây là bởi vì tâm địa thanh tịnh cùng với từ trường của mười phương, tất cả chư Phật Như Lai kết hợp nhau, cái công năng này quá lớn rồi. Đây là nguyên nhân thứ nhất. Thứ hai, do đại từ bi, là Ngài có tâm từ bi, gọi là tâm thương yêu. Đối với tất cả chúng sanh, Ngài đều yêu thương. Đối với quan gia trái chủ, người ác ý làm hại chúng ta, Ngài có thể đặc biệt yêu thương họ, không có một chút tâm sân hận. Cái sức mạnh này quá lớn. Thứ ba là do tâm thanh tịnh. Ở trong ba cái này thì câu này là căn bản, câu này là nhân, nhân chánh. Hai câu đó là duyên. Ngài nhân duyên đầy đủ, cho nên thân thể của Ngài có thể hồi phục. Quán chiếu công hạnh thâm thuần, nhất tâm thanh tịnh. Tâm thanh tịnh, cố pháp giới thanh tịnh. Thử thời bi nguyện chi lực, vĩ đại vô tỷ, hữu nguyện tức thành. Cho nên các vị hiểu rõ cái đạo lý này. Bạn thử nghĩ mỗi người chúng ta ở trong một đời muốn khiến họ không bị bệnh là có được hay không? Có thể. Thân thể chúng ta hiện nay rất suy yếu, toàn thân đều là bệnh. Có thể bảo nó hoàn toàn hồi phục hay không? Không cần tìm thầy thuốc, không cần uống thuốc, có được hay không? Được. Bạn hiểu rõ cái đạo lý này thì liền được, thì có thể. Là có thể, có lý luận ở trong đó. Có cái đạo lý này thì đương nhiên là có sự thật. Tại vì sao bạn lại bị bệnh vậy? Tại sao biến cái thân thể thành ra tình trạng như vậy? Còn nói học Phật, Phật Bồ Tát nhìn thấy đều lắc đầu. Bạn học Phật học cái gì? Bạn học Phật sao học thành ra tình trạng như vậy chứ? Cẩn dịch Viên Đạt Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề. Hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.